Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế sáng thứ Tư ngày 21 tháng 7. Bản tin hôm nay FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức đáng chú ý sau. Mắc kẹt giữa cái bóng của quá khứ và lợi ích của tương lai, Hàn Quốc, Nhật Bản vừa có cuộc hội đàm để giải quyết các vấn đề liên quan đến lịch sử còn đang bỏ dở. Đau đầu với mối giao ban dường như đóng băng với Hàn Quốc, Nhật Bản còn bận nắn gân Trung Quốc ở Biển Đông. Mới đây, nước này đã tranh thủ tăng cường mối quan hệ quân sự với Anh Quốc để gia tăng sức mạnh đối trọng với Bắc Kinh. Không chỉ hai nước Nhật Bản và Anh, Đài Loan cũng đang cố gắng chống lại sức ép từ phía Trung Quốc. Hòn đảo đã tăng cường sự hiện diện ngoại giao trên toàn cầu bằng việc đặt tên Đài Loan cho văn phòng đại diện tại Lista thay vì Đài Bắc như thường lệ. Điều này được Mỹ vô cùng hoan nghênh. Về phía Mỹ, trong khi ráo riết tìm kiếm một căn cứ quân sự để tái bố trí một lực lượng quân đội sau khi triệt thoái khỏi Afghanistan, Hoa Kỳ bất ngờ được Nga bật đèn xanh cho mượn căn cứ quân sự ở Trung Á. Tại sao Moscow lại đưa ra một lời đề nghị hậu hĩnh cho Washington như vậy? Hãy theo dõi nội dung chi tiết trong bản tin ngày hôm nay. Những thông tin đáng chú ý khác, Taliban có thể sẽ tiếp quản Afghanistan nếu các cuộc điện đàm với chính phủ không mấy tiến triển. Nga cảnh báo Mỹ về việc triển khai tên lửa siêu thanh ở châu Âu. Abkhazia khẳng định sự hiện diện của Nga không ảnh hưởng đến Georgia, Ukraine. Israel pháo kích Lebanon sau các đợt tấn công bằng tên lửa. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 20 tháng 7, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc và Nhật Bản đã có buổi gặp mặt để trao đổi các vấn đề có liên quan đến lịch sử thời chiến đang bị bỏ ngỏ, bất chấp căng thẳng giữa Tokyo và Seoul liên quan đến bình luận của một nhà ngoại giao Nhật Bản về chính sách của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in. Thứ trưởng Ngoại giao Choi Sun-kun đã có cuộc hội đàm song phương với người đồng cấp Nhật Bản Taiki Mori tại Tokyo. Hai bên đã nhất trí tiếp tục nỗ lực giải quyết các vấn đề đang tồn đọng của quá khứ dựa trên kết quả của các cuộc đàm phán cấp cao đang được tiến hành. Ông Choi cho rằng việc xoa dịu và chiếm được tình cảm của các nạn nhân là nền tảng để giải quyết các vấn đề lịch sử thời chiến. Thứ trưởng Hàn Quốc hy vọng rằng Nhật Bản sẽ có cách tiếp cận cởi mở dựa trên nhận thức đúng đắn về lịch sử. Đôi bên cùng thảo luận về các giải pháp để đạt được tiến bộ trong các cuộc trao đổi cấp cao, cùng với đó là nỗ lực trợ giúp nhau chống lại đại dịch Covid-19. Hai thứ trưởng cũng đàm phán về vấn đề phát triển mối quan hệ hợp tác ba bên với Hoa Kỳ. Hôm nay, cả hai có cuộc gặp ba bên với Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman trong bối cảnh chính quyền Joe Biden đang thúc đẩy hai đồng minh châu Á xích lại gần nhau hơn. Trong đó, đại diện ba quốc gia chú trọng thảo luận các vấn đề về Triều Tiên và các thách thức chung, bao gồm việc đối phó với Trung Quốc. Đau đầu với mối giao ban dường như đóng băng với Hàn Quốc, Nhật Bản còn bận nắn gân Trung Quốc ở Biển Đông. Mới đây, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản và Anh cho biết hai nước sẽ tăng cường thúc đẩy mối quan hệ quân sự trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng phô trương uy lực trong khu vực. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Wes Welly cho biết chuyến thăm của hàng không mẫu hạm Queen Elizabeth, tàu chiến lớn nhất của Hải quân Hoàng gia Anh đến Nhật Bản hồi tháng 5, là một phần trong hợp tác chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Nhật Bản, ông Nobuo Kishi, ông Wells khẳng định hai quốc gia sẽ cùng nhau bảo vệ và duy trì trật tự dựa trên luật pháp quốc tế. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật nhấn mạnh Anh là một đối tác quan trọng trong việc giải quyết những thách thức chung mà hai nước đang phải đối mặt ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông Kishi tái khẳng định Tokyo và London giữ lập trường chung trong việc phản đối mạnh mẽ việc đơn phương dùng vũ lực để thay đổi hiện trạng ở Biển Đông và Biển Hoa Đông. Trong bối cảnh Trung Quốc không ngừng tuyên bố chủ quyền đối với các khu vực tranh chấp ở Biển Đông cũng như các đảo Senkaku, Điếu Ngư, Nhật Bản đang chủ trương thắt chặt các mối quan hệ an ninh với các quốc gia khác ngoài đồng minh chính là Hoa Kỳ. Không chỉ Nhật Bản và Anh, Đài Loan cũng đang tìm cách chống lại sự bành trướng thế lực của Trung Quốc. Mới đây, lần đầu tiên hòn đảo này sử dụng trực tiếp tên Đài Loan để đặt cho văn phòng đại diện tại châu Âu thay cho cách dùng từ Đài Bắc như thường lệ. Động thái mới này được Mỹ tấm tắc khen ngợi và cho rằng đây là một cách cứng rắn để Đài Bắc tăng cường sự hiện diện ngoại giao trên toàn cầu trước sức ép không ngừng từ Trung Quốc. Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan đã đưa ra một tuyên bố ủng hộ chủ trương mới của Đài Bắc. Cơ quan này khẳng định tất cả quốc gia nên được tự do xây dựng mối quan hệ chặt chẽ hơn cũng như tăng cường hợp tác với Đài Loan. Viện Hoa Kỳ còn khẳng định Đài Bắc là một nền dân chủ hàng đầu, một nền kinh tế lớn trên thế giới. Đồng thời, cơ quan đại diện Mỹ tại Đài Loan cũng tuyên bố Mỹ vẫn cam kết hỗ trợ Đài Loan trong việc tăng cường quan hệ đối tác quốc tế và nỗ lực giải quyết các thách thức toàn cầu như dịch Covid-19, sàng lọc đầu tư và nâng cao khả năng phục hồi chuỗi cung ứng. Trước đó, Bộ trưởng Ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Nhiếp cho biết chính phủ Đài Bắc sẽ mở văn phòng của mình tại Lithuania với tên chính thức là Văn phòng đại diện Đài Loan ở Estonia. Lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã viết trên Facebook của mình rằng diễn biến mới này là bước đột phá ngoại giao quan trọng.
Về phía Mỹ, nước này đang ráo riết tìm kiếm một căn cứ quân sự để tái bố trí một lực lượng quân đội nước này sau khi triệt thoái khỏi Afghanistan vào cuối tháng 7. Trước đó, Hoa Kỳ đã đưa ra thỏa thuận lập đồn trú tại các nước Trung Á nhằm duy trì chiến dịch chống khủng bố, nhưng các láng giềng của Afghanistan hoàn toàn hờ hững với lời đề nghị đó. Trong khi đó, thông tin mới được tiết lộ từ một tờ báo Nga, Tổng thống Vladimir Putin được cho là đã đưa ra một đề xuất cung cấp căn cứ quân sự và các hậu cần cần thiết với người đồng cấp Mỹ Joe Biden tại một cuộc gặp ở Geneva vào tháng trước. Theo đó, Điện Kremlin yêu cầu Nhà Trắng phối hợp giải quyết các vấn đề ở vùng chiến sự Afghanistan. Sau khi quân đội Mỹ hoàn toàn rút khỏi nước này, Moscow sẽ cho phép Washington sử dụng các căn cứ quân sự của mình ở Tajikistan và Kyrgyzstan. Cả hai bên sẽ cùng trao đổi thông tin tình báo thu được từ các máy bay không người lái. Các báo cáo gần đây cho thấy có thể Nga đã yêu cầu các căn cứ quân sự của mình ở khu vực Trung Á hỗ trợ Mỹ thu thập thông tin tình báo liên quan đến nhóm phiến quân Taliban. Trước đó, Hoa Kỳ đã cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ chính phủ Afghanistan duy trì hòa bình và ổn định ở nước này và kiểm soát sự trỗi dậy của Taliban. Do đó, Mỹ đã ráo riết tìm kiếm những địa điểm thích hợp trong khu vực để thiết lập căn cứ hậu phương của mình. Trong khi đó, dự đoán về tương lai của quốc gia khu vực Trung Á này, đặc phái viên của Tổng thống Nga về Afghanistan, ông Samir Kapulov cho rằng nếu các cuộc đàm phán giữa chính phủ và Taliban không đạt được bất kỳ tiến triển nào, việc nhóm phiến quân tiếp quản quốc gia này chỉ còn là vấn đề thời gian. Theo ông Samir, nếu không có tiến triển thực sự nào trong quá trình hòa giải dân tộc, cán cân quân sự chính trị Afghanistan sẽ nghiêng về hướng có lợi cho Taliban. Khi đó, việc lực lượng này tiếp quản đất nước sẽ trở thành một viễn cảnh rất thực tế. Mặc dù cho đến nay, Taliban không có khả năng chiếm được các trung tâm hành chính lớn ở các tỉnh của Afghanistan, nhưng không thể loại trừ khả năng trong tương lai gần, nhóm phiến quân có thể giành quyền kiểm soát 2 hoặc 3 trung tâm hành chính. Tuy nhiên, Taliban không đủ mạnh để nắm bắt cơ hội và thiết lập quyền kiểm soát lâu dài đối với các tỉnh lớn của đất nước. Ông Kapulov cũng nhấn mạnh rằng quá trình này chắc chắn làm tổn hại đến lợi ích của chính phủ ở thủ đô Kabul, nhưng không có khả năng dẫn đến sự sụp đổ của toàn bộ chính phủ Afghanistan. Sau cuộc hội đàm tại Doha vào cuối tuần trước, các phái đoàn của chính phủ Afghanistan và Taliban đã tuyên bố ngắn gọn về kế hoạch tiếp tục các cuộc đàm phán hòa bình cấp cao. Trưởng phái đoàn chính phủ Abdullah, đồng thời là chủ tịch Hội đồng cấp cao về hòa giải quốc gia, tuyên bố rằng chính phủ Afghanistan cam kết giải quyết xung đột trong hòa bình. Tuy nhiên, tuyên bố không đề cập đến việc giảm các cuộc đụng độ hay thỏa thuận ngừng bắn. Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, trước nghi hoặc của Tổng thống Ukraine, Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa tự xưng Abkhazia mới đây khẳng định sự hiện diện quân sự của Nga trên lãnh thổ của mình, hoàn toàn tuân theo các thỏa thuận song phương với Moscow, cũng tuân theo luật pháp quốc tế và không ảnh hưởng đến lãnh thổ của Georgia lẫn Ukraine. Trước đó, Tổng thống Ukraine Zelensky đã cáo buộc Nga đang bắt đầu sự hiện diện quân sự ở Abkhazia, mà theo ông điều đó cho thấy nước Cộng hòa tự trị này là đang bị Moscow chiếm đóng. Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa tự xưng Abkhazia cho rằng ông Zelensky đã đưa ra một ý kiến hoàn toàn vô lý và động cơ của nhà lãnh đạo Ukraine là mập mờ. Các nhà lãnh đạo Kiev cũng như Georgia nên nhớ rằng việc đối đầu sẽ không mang lại kết quả tốt đẹp, việc can thiệp vào các thỏa thuận đã đạt được hoặc ngăn chặn các quyết định hợp tác giữa Abkhazia và Nga là điều không khả thi, Bộ Ngoại giao Abkhazia nhấn mạnh. Cũng liên quan đến Nga, Đại sứ quán Moscow tại Mỹ đã cảnh báo Washington về kế hoạch triển khai tên lửa siêu thanh của nước này ở châu Âu có thể dẫn đến nguy cơ gia tăng bất ổn. Việc triển khai và tấn công chớp nhoáng của Mỹ sẽ khiến Nga không có thời gian ra quyết định đúng đắn và điều đó làm tăng khả năng xảy ra xung đột do vô tình. Do đó, việc kiềm chế và giữ cái đầu lạnh là điều nên làm để phòng trường hợp xấu nhất, phái đoàn ngoại giao Nga viết trên Twitter. Trước đó, phát ngôn viên của Lầu Năm Góc John Kirby đã bình luận về việc Nga phóng thử tên lửa siêu thanh Tikhon có khả năng mang theo hạt nhân từ tàu khu trục đô đốc Vostochny có thể dẫn đến mất ổn định khu vực và gây ra nhiều rủi ro. Bộ Quốc phòng Nga đưa tin tàu khu trục đô đốc Vostochny đã bắn thử thành công tên lửa Tikhon từ Biển Trắng và đánh trúng mục tiêu trên giả định ở Basran. Đô đốc Vostochny là khinh hạm đầu tiên trong đề án 22350. Các tàu chiến lớp này có trọng lượng choán nước 4.500 tấn và có thể đạt tốc độ tối đa lên tới 29 hải lý trên một giờ. Chúng được trang bị các bệ phóng tên lửa Onyx và Kalik, cũng như các hệ thống tên lửa đối không Polymer Redux. Các khinh hạm đề án 22350 có khả năng chiến đấu hiệu quả với tàu nổi, máy bay và tàu ngầm của đối phương và thực hiện các cuộc tấn công chống lại các công trình mặt đất và ven biển ở phạm vi trên 1.500 mét. Quân đội Israel cho biết pháo binh của họ đã nã pháo về miền nam Lebanon sau khi 2 quả rocket được bắn từ nước này vào lãnh thổ Israel. Lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc ở Lebanon cho biết đã phát hiện tên lửa bắn từ miền nam Lebanon về phía Israel.
Ngay sau đó, pháo binh của Israel đã nã về phía Lebanon 12 quả đạn pháo vào khu vực Wadi Hammos nhưng không gây thiệt hại hoặc thương vong. Vụ phóng tên lửa từ Lebanon là vụ tấn công xuyên biên giới đầu tiên kể từ khi các phiến binh Palestine phóng rocket vào Israel trong cuộc chiến kéo dài 11 ngày vào tháng 5 vừa qua giữa Israel và lực lượng Hamas ở dải Gaza. Thủ tướng Israel ông Naftali Bennett cảnh báo bất cứ lực lượng nào cố tình làm hại Israel đều sẽ phải trả một cái giá đau đớn. Còn Bộ trưởng Quốc phòng của nước này, ông Benny Gantz tuyên bố rằng Lebanon phải chịu trách nhiệm về vụ bắn tên lửa trong đêm và rằng Israel sẽ hành động chống lại bất kỳ mối đe dọa nào đối với chủ quyền và công dân của mình. Đồng thời, ông nhấn mạnh, Israel sẽ không để cuộc khủng hoảng xã hội, chính trị và kinh tế ở Lebanon trở thành mối đe dọa an ninh đối với nước này. Lực lượng lâm thời của Liên Hợp Quốc tại Lebanon cho biết đã liên hệ với các quan chức quân sự ở Lebanon và Israel để kêu gọi hai bên kiềm chế tối đa, tránh tình trạng căng thẳng leo thang. Cả lực lượng gìn giữ hòa bình và quân đội Lebanon đều tăng cường an ninh trong khu vực và đang mở một cuộc điều tra về vụ việc đã xảy ra dọc biên giới Lebanon-Israel. Các cuộc tấn công trên diễn ra chỉ vài giờ sau khi Israel tiến hành các cuộc không kích vào các kho vũ khí thuộc về các nhóm phiến binh do Iran hậu thuẫn gần thành phố Aleppo, miền Bắc Syria. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.